Tham gia của đoàn nghệ thuật quần chúng công ty Tuyển Than Cửa Ông đã mở đầu cho chương trình nghệ thuật chào mừng 20 năm thành lập Tổng Công ty Than Việt Nam, nay là Tập đoàn Công nghiệp Than Khoáng sản Việt Nam. Chương trình nghệ thuật với chủ đề Than và Biển, tình yêu của tôi. Chỉ đạo nội dung, ông Trần Văn Vẻ, Giám đốc công ty. Chỉ đạo thực hiện, ông Đào Quốc Vinh, Phó Giám đốc công ty. Kịch bản và Tổng đạo diễn, Thạc sĩ, nghệ sĩ ưu tú Quốc Toàn.
Dàn dựng ca, thạc sĩ nghệ sĩ ưu tú Minh Ánh. Biên đạo múa, nghệ sĩ ưu tú Quốc Toản, Minh Nghĩa và Thảo Vân. Phối khí, nhạc sĩ Hoàng Lương, nhạc sĩ Lê Đăng Vệ. Tôi sinh ra từ biển, lớn lên cùng than. Biển và than là những gì đẹp nhất của tuổi thơ đi cùng lời ru của biển. Quê hương tôi ở nơi đó có một phù vân yên tử, vời vời đất trời phiêu dạt tình ai. Một mái đình xưa vút cong làm biển, ghi tạc dáng hình nét chạm trổ Phượng Long, để bâng khuâng ngất ngây giữa mùa sen nở, thả hồn mình chiêm ngưỡng vẻ đẹp dịu dàng những nàng sen. Chương 1 tình yêu biển và quê hương đất nước qua các tiết mục đơn ca nữ Thu Hương với ca khúc Trên đỉnh Phù Vân, sáng tác Phó Đức Phương. Tốt ca nữ Mái đình làng biển, sáng tác Nguyễn Cường. Múa mùa sen nở, biên đạo nghệ sĩ ưu tú Quốc Toản, Minh Nghĩa. Âm nhạc nghệ sĩ ưu tú Mạnh Tiến. Đơn ca Nam Việt Hương với bài Tổ quốc gọi tên mình, sáng tác Đinh Trung Cẩn. Dàn dựng nghệ sĩ ưu tú Minh Án. Xin mời quý vị cùng thưởng thức.